Tao đi kiếm mày khắp nơi nhưng mà không biết tin tức mày đâu. Làm sao mày biết tao ở đâu? Ngày hôm đó cũng là ngày tao bị bắt. Một mình tao ôm hết, cho nên tao phải vào đó ăn cơm vài năm. Mày ở ngoài đời thì sung sướng rồi, địa vị có, tiền bạc có. Luôn cả con bạn gái của tao bây giờ cũng trở thành vợ của mày. Mày đúng là anh em tốt. Tao còn nghe nói anh hai còn giao lại địa bàn cho mày. Coi tao như dễ gắt. Mày hiểu lầm rồi. Mày có ơn với tao, tao ghi nhận điều đó. Nhưng bây giờ chuyện xã hội tao không màng tới. Còn chuyện tình cảm thì mày hết. Tao nói cho mày nghe, tao sẽ lấy lại những thứ của tao. Còn những thứ mà tao không có được, tao sẽ được không có được.